Jalan Medan Banda Aceh, depannya di tepi raya kawasan Pidi. Jadi macet mobil ini macet. Menembus penumpang 300 model C jatuh. Let to hay nhá, let to hay nhá, let to hay gần, ha, vừa hay gần. Udah napu nak kan? Nah, apa dalam duduk mana? Macam lagi tak dalam. Cứ gần đâu thì bác? Cái tiang ở ba đi. Ôi tiang mà. Cậu lấy gì cái tiang thôi. Cậu một tô đi hả? Đó, chưa một tô. Tiang trong ấy bao? Ini cái đường á. Còn cảm à, mau riêng là mau được không? Riêng đâu. Meluncur di sana. Yang dari Pak lah itu. Yang ni Pak. Tiangnya dari Pak cowok. Meluncur. Tiang. Tiang Pak tiang bilang. Tiang này tre ngồi bò. Ini nào? Ini tiang bilang. Tiang iba sih ya. Tiang